Hello, đây là Vân và Dũng. Vào tháng 7 năm 2024, bọn mình đã có một chuyến đi đến công viên quốc gia Sequoia và King Canyon ở bang California. Bọn mình đã có 2 ngày để dạo chơi ở nơi đây. Sequoia và King Canyon nằm cạnh nhau. Công viên Sequoia nổi tiếng với các cây Sequoia khổng lồ và King Canyon là nơi có các dãy núi chập trùng và các hẻm núi hùng vĩ. Công viên King Canyon nổi tiếng với các hẻm núi sâu và sông hồ hoang dã. Đa số các trail trong King Canyon đều dài và đều bất khả thi đối với bọn mình, nên bọn mình chỉ chạy xe dọc theo đường King Canyon Scenic Byway, trải nghiệm trên cung đường với những cảnh núi non ngoạn mục và hoang sơ nhất nước Mỹ, coi như là khởi động nhẹ nhẹ cho chuyến đi này. Con đường ngắm cảnh dọc King Canyon là một trong những cung đường lái xe đẹp nhất ở California. Lái xe dọc qua các núi vách đá cao, bên dưới là dòng sông King trong xanh chảy dọc theo phần lớn cung đường, có những đoạn trở thành đoạn suối chảy xiết thật là đẹp. Bọn mình ghé vào thác Roaring River ở gần cuối đường Kings Canyon nằm trong khu vực Cedaro. Treo vào thác Roaring River chỉ khoảng 0,3 mile, đường mòn ngắn và dễ đi. Hôm bọn mình đến đây trời rất nóng, còn bởi thêm hơi nóng từ các vách núi nên thật là lý tưởng khi ngồi nghỉ bên dòng thác. Thác không cao lắm, khoảng hơn 12 mét, nhưng dòng thác đổ xuống một khe đá hẹp với lực mạnh tạo nên âm thanh gầm rú như tên gọi của nó là roaring, nghe cực kỳ ấn tượng. Trên đường quay trở lại, bọn mình cũng ghé qua check-in thác Grizzly nằm dọc theo con đường ngắm cảnh Kings Canyon Scenic. Chỉ mất vài phút để đi bộ từ bãi xe đến thác, đến gần thác để nghe tiếng thác đổ và hơi nước mát lạnh bay trong không khí. Thác Grizzly cao khoảng 23 mét. Dòng thác có nước mạnh và đẹp nằm giữa những vách đá granite và cây xanh. Tên gọi là Grizzly được cho là bắt nguồn từ hình ảnh mạnh mẽ và hoang dã của thác, giống như loài gấu xám Grizzly, cũng là biểu tượng sức mạnh của vùng Tây Bắc nước Mỹ. General Range Rover là cụm cây Sequoia thuộc Kings Canyon. General Range Rover ban đầu được thành lập vào năm 1890 với tên gọi là Công viên Quốc gia General Range, nhằm bảo vệ cây Sequoia khổng lồ nổi tiếng là General Range Tree. Sau đó đã được sáp nhập vào Kings Canyon. Bọn mình đi một vòng General Range Bluff dài khoảng 0,7 mile. Đặc biệt của trail này là cây khổng lồ General Range, được đặt tên theo vị tướng nổi tiếng trong nội chiến Hoa Kỳ và sau đó trở thành tổng thống thứ 18 của Hoa Kỳ. Cây General Range với tuổi đời khoảng hơn 1.600 năm, với chiều cao khoảng 82 m và đường kính thân là 9 m, là cây lớn thứ 3 trên thế giới tính theo thể tích. Ngôi nhà gỗ Gambling Cabin được xây dựng bởi hai anh em nhà Gambling, những người tiên phong đến sống trong khu vực rừng Sequoia này. Đây là một trong những công trình gỗ cổ nhất còn lại trong khu vực này. Fallen Mona là một trong những điểm ấn tượng của khu vực General Range Rover. Đây là xác của một cây Sequoia khổng lồ cao đến 75 m đã ngã xuống. Do vậy được đặt tên là Fallen Mona, có nghĩa là một vị vua đã ngã xuống. Mặc dầu đã ngã đổ cách đây hàng trăm năm, nhưng nhờ đặc tính gỗ của loài Sequoia nên cây đã không bị phân hủy. Đi xuyên qua thân cây rồi để cảm giác mình quá nhỏ bé trước thiên nhiên là một trải nghiệm khá thú vị khi đến rừng Sequoia. Bọn mình có gần 2 ngày để lang thang trong khu vườn già với những cây Sequoia khổng lồ. Với tuổi đời ước tính khoảng 2.700 năm và có thể là còn lâu hơn nữa, cây Sequoia khổng lồ chỉ được tìm thấy nằm rải rác dọc theo sườn núi phía tây của dãy Sierra. Đây là loài cây lớn nhất thế giới và là một trong những sinh vật lớn nhất trên trái đất. Loài cây gỗ đỏ này đã phải đối mặt với môi trường khắc nghiệt để trở nên hung vĩ như vậy, đó là cháy rừng. Một thảm họa thiên nhiên xảy ra thường xuyên ở nơi đây. Chiều cao của tán cây cũng là một phần của quá trình thích nghi với các đám cháy. Sequoia có những khả năng thích nghi độc đáo không chỉ để sống sót mà còn được hưởng lợi từ trái rừng. Vỏ cây dày, xốp của chúng hoạt động như một chất cách nhiệt, bảo vệ các mô bên trong của cây. Đặc biệt là hạt giống Sequoia nằm trong những quả nón gỗ rất cứng và khép kín. Nón gỗ chỉ mở ra khi có nhiệt độ cao, giúp cho hàng ngàn hạt nhỏ li ti rơi xuống đất. Cây con lại mọc lên từ đám tro tàn của đáy trái rừng. Bọn mình rất ngạc nhiên và thích thú khi phát hiện ra có những thân cây đã cháy xém, nhưng những nhánh cây vẫn còn xanh tươi trên cao. Ngay cả khi lửa làm vỏ cây bị tổn thương, cây vẫn có thể tự chữa lành và tiếp tục phát triển. Lái xe theo con đường Crescent Meadow để đi xuyên qua thân cây đổ nổi tiếng Tunnel Lock.
Cây Sequoia khổng lồ này có tuổi đời khoảng 2.000 năm khi đổ tự nhiên vào năm 1937 do gốc yếu. Thay vì di dời nó, người ta đã đào đường hầm xuyên qua nó. Người ta đã đục một đường hầm cao khoảng 2,4 m và rộng khoảng 5,2 m để tạo ra một cây duy nhất có thể lái xe qua trong khu công viên này. Trên con đường này, bọn mình đã dừng lại ở cụm cây Parker Group. Những cây Sequoia khổng lồ này được đặt tên theo một đại gia đình, đại úy James Parker, người đã phục vụ trong quân đội Hoa Kỳ và là quyền giám đốc công viên quốc gia Sequoia từ năm 1893 đến năm 1894. Đứng giữa các cây nhìn lên tán cây phía trên cao, với thân cây cao vút giữa tiếng gió nhẹ, cảm xúc thật là đặc biệt. Moral Rock là một trong biểu tượng nổi tiếng nhất của công viên Sequoia. Đó là một khối đá granite nguyên khối khổng lồ nhô lên giữa rừng Sequoia. Moral Rock được tạo thành từ hàng triệu năm trước. Khối đá này là một khối đá magma núi lửa, trải qua một thời gian bị xói mòn và đã lộ ra khối đá trơ trọi giữa thiên nhiên. Tên gọi là Morro có thể xuất phát từ tiếng Tây Ban Nha, có nghĩa là đỉnh đồi hay mũi đá lớn. Trước đây, người ta đã từng dùng đỉnh Morro Rock như đài quan sát cháy rừng trước khi có tháp canh cố định. Có một con đường mòn gồm khoảng 350 bậc thang bằng đá có tay vịn an toàn, được xây dựng từ năm 1931. Đường mòn uốn lượn sát vách đá, bọn mình đã leo và được ngắm toàn cảnh dải Sierra Nevada, thung lũng rộng lớn và cả khu rừng Sequoia mênh mông bên dưới. Nghe nói đây là nơi tuyệt vời để ngắm hoàng hôn và ngắm sao, vì nơi đây chưa bị ô nhiễm ánh sáng. Tiếc là bọn mình chưa có trải nghiệm này. Big Tree Trail là một đường mòn đi vòng quanh một đầm lầy nhỏ tên là Round Meadow, nằm ngay trong khu Giant Forest của công viên Sequoia. Trong vùng đầm lầy có nhiều cây Sequoia khổng lồ, vì Round Meadow là một trong môi trường sống tốt nhất của cây Sequoia. Nơi đây, cây Sequoia sống xung quanh đầm lầy nhưng không phải ngay trên đầm. Khu vực đầm lầy quá ẩm ướt nên rễ cây Sequoia không thể sống trong khu đất quá ẩm ướt này. Tuy nhiên, cây khổng lồ cần nhiều nước bằng cách phát triển gần đồng cỏ chứ không phải trong đồng cỏ. Các cây Sequoia khổng lồ này phát triển mạnh mẽ, rễ của chúng hấp thụ được độ ẩm khi luồng nước chảy về phía đồng cỏ. Bọn mình đã đi một vòng quanh đầm lầy, nhận ra khung cảnh nơi đây thật nhẹ nhàng, lãng mạn. Có nhiều góc chụp hình đẹp nên bọn mình cũng la cà ở đây khá lâu. Dọc theo con đường vòng quanh Meadow, có nhiều bản thông tin về những điều kiện tự nhiên để giải thích lý do tại sao loài Sequoia sống đủ lâu và phát triển lớn như vậy. Congress Trail là một trong những cung đường đi bộ xuyên qua rừng Sequoia nổi bật nhất trong công viên quốc gia này. Trail dài gần 3 mile, rất dễ đi với các điểm dừng chân là các cây Sequoia khổng lồ. Suốt đường đi, bọn mình đã gặp nhiều cây khổng lồ. Một trong số đó cao gần 90 m và có cuộc sống lên đến 2.000 năm. Sau nhiều thế kỷ, chịu sự khắc nghiệt của thời tiết và các trận cháy rừng, mỗi cây đều có câu chuyện và vẻ ngoài độc đáo. Một số cây lớn được đặt tên thật ấn tượng, nhưng bọn mình cũng thấy nhiều cây khổng lồ hoặc hình dáng ngộ nghĩnh mà không có tên. Congress Trail có nghĩa là tòa nhà quốc hội của những cây Sequoia. Nơi đây có những nhóm cây nổi tiếng đặt tên theo các cơ quan chính phủ Mỹ như Thượng viện hay Hạ viện, tạo thành quốc hội tự nhiên rất đẹp và ấn tượng. Cây Sheep Sequoia là một cây Sequoia cao khoảng 80 m nổi bật trên cung đường, được đặt theo tên của người sáng tạo ra bảng chữ cái Cherokee. Cây tổng thống là cây Sequoia có thể tích gỗ lớn thứ hai trên thế giới. Tiếc là bọn mình không ghi hình đầy đủ cho cây này. Gần đó là các cụm cây The Senate là Thượng viện và The House là Hạ viện. Cái tên Senate gợi hình ảnh một hội đồng trang nghiêm, nơi các thành viên là những thân cây cổ thụ cùng đứng tụ họp để thảo luận trong sự yên tĩnh của thiên nhiên. Sau khi băng qua The Senate, đi thêm một đoạn ngắn khoảng 200-300 m là sẽ tới The House. So với The Senate thì The House có phần đông đúc hơn và mọc gần nhau hơn. Hai nhóm cây Sequoia mọc gần nhau, tạo thành những cụm cây hùng vĩ như một quốc hội Mỹ tự nhiên. Cây McKinley có chiều cao khoảng 88 m và tuổi đời ước tính hơn 2.000 năm tuổi. Cây được đặt theo tên của Tổng thống thứ 25 của Hoa Kỳ là William McKinley.
Trail General Sherman là một vòng đi bộ nho nhỏ đi quanh cây General Sherman được bảo vệ vì đây là cây cổ thụ lớn nhất thế giới. Gần cây General Sherman có đặt một thớt gỗ được cắt từ gốc cây Sequoia khổng lồ đã ngã xuống, là minh chứng cho sự sống còn qua các đợt cháy rừng. Ấn tượng nhất là cây General Sherman, là cây lớn nhất thế giới được đặt tên theo tướng William Sherman, một vị tướng nổi tiếng trong nội chiến Hoa Kỳ. Ước tính tuổi đời của cây khoảng 2.200 đến 2.700 năm tuổi. Chiều cao của cây General Sherman cao khoảng 83 mét, với thể tích cây khoảng 1.500 mét khối. Đây không phải là cây cao nhất hay có đường kính lớn nhất hay rộng nhất, nhưng khi xét toàn bộ thân cây, General Sherman có thể tích lớn nhất thế giới. Bọn mình mất 3 tiếng để đi nhưng chưa hết tất cả các con đường trong Congress Trail này. Nơi đây rất yên tĩnh, vắng vẻ, chỉ toàn là cây, nhưng mỗi cây là một câu chuyện cả ngàn năm để sinh tồn và trở thành khổng lồ. Chuyến du ngoạn lái xe qua hẻm núi và lang thang qua rừng già trong một mùa hè nóng bức của bọn mình đã gần 1 năm, nhưng dư âm như vẫn còn đâu đây.